Ơi, chào mọi người. Hôm nay gia đình mà mình ở nhà trốn dịch nên làm bánh bột chiên trứng ăn cho nó đỡ buồn miệng. Đây bé con nhà mình đây đang quậy bột với trứng. Quậy với đều không? Sữa tươi, sữa đặc. Sữa tươi nó nè, bột là dùng bột năng á. Bột gạo, bột năng nữa cho nó trộn với nhau. Đó, đây là bột chiên giòn bỏ vô. Chiên cái bánh cho giòn. Anh Sóc phụ chị Hai đi, ngồi ăn nữa hả? Ok, thì chị Hai quậy cho đều đi. Em Sóc ngồi ăn đã. Ăn chả giò chiên. Mình giới thiệu lại nha, bánh của mình là sẽ làm bằng bột gạo, bột năng nè, rồi pha với trộn với bột chiên giòn nữa, rồi đường, sữa tươi, sữa đặc, đường, muối, rồi với lại trứng hột gà nữa các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đem xuống dưới khúc này chỗ này để mình chiên nha, để cho bé tham gia chiên cho nó vui nữa, chứ ở nhà chống dịch không biết làm gì. Rồi làm một cái chảo bé, bỏ dầu vô. Rồi sẽ chiên bằng bếp ga mini. Đầu bếp tí hon. Đầu bếp tí hon. Ở đây làm bằng này thôi, chiên ra cũng được chục cái đó. Đây là sử dụng giấy thấm dầu để cho nó hút nha các bạn. Chiên xong bỏ xuống cho nó hút, rồi bánh cho nó bánh khô, cho nó khô. Wow. Chưa nóng lắm. Wow. Khéo nha, khéo nha. Thành công rồi. Thành công rồi. Lúc đó mẹ làm nó bong bóng luôn đó mà. Do cái chảo bi nhỏ quá nên cái bánh nó bột nó ra ngoài á, nên nó rè ở ngoài, nó bị đen á, nên mình đổi cái chảo này nó to hơn chút. Dầu nó bắn cái hai nhỏ nó chạy mất lên. Ghê quá à. Ghê vô kìa. Kinh khủng quá. Kinh khủng à. Con ó kinh khủng quá. Chạy nó bắn ghê nữa. Con bóng mẹ con cho điện á. Giống con sao biển hả? Bong bóng sao biển. Đầu thao. Có nhảy sâu. Này được rồi. Mặt trời hả? Em nghe cái mặt trời hả? Nó giống mặt trời à, mặt trời. Giống cái mặt trời này đó, cái bắn hả? Nó nói giống mặt trời. Mặt trời cái bắn à? Cái bắn giống mặt trời à. Bắn nữa. Thì nó đã bong bóng lên kìa bố, thấy không? Bong bóng kìa. Đâu? Rồi bớt rồi. Đó, là ra được cái bánh này đó. Ngồi ăn vặt chơi cho vui các bạn ơi. Đây là thành quả của gia đình mình làm cái bánh ăn chống dịch đây. Không biết được gọi là đại là bánh bột chiên trứng đi. Đó, chiên nó ra như khúc này thôi, ngồi ăn vặt thôi. Ăn thử cái nha các bạn. Thơm mùi trứng, giòn giòn, ngọt ngọt. Tại bột trứng này đường nó... Thôi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video ha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.